ta cùng thế ở. Giờ đây đã có người thế rồi, vì ta nhị hát hạnh phúc, còn mình bơ vơ thì mình ngu ngơ. Em thì ta bận vơ những khó lo, nhiều hôm ở công ty thế lương, thì tôi ăn anh. Mình không không có thịt luôn, tay cầm đơn cầu mong anh có công việc nuôi phụ em lúc khó khăn, những ngày tháng rất căng. Như xưa còn nói nếu mình giàu, hai ta có nhà lầu, thêm xe có đủ tất cả màu. Chiếc xe cuối bằng ngoài đường, hai ta thấy bình thường, dù mỗi tuần dân có nhau được thêm vui. Nhớ xưa mình thích những món lề đường, hủ tiêu gõ và mì gói nước sôi, thêm cay trứng gà. Đến nay điều ước cũng đã thành thật, thành phố mỗi lúc càng chật, ta mất nhau, dễ gì gặp lại nhau.